Bạn có bao giờ nhìn lên trời và thấy đường khói trắng sau máy bay chưa? Sự thật là, nó không phải khói, đó là hiện tượng gọi là căn trên ngưng tụ. Khi máy bay bay ở độ cao hơn 10 km, không khí cực lạnh khoảng âm 40 độ C, động cơ thải ra hơi nước nóng, hơi nước gặp lạnh dẫn đến đóng băng ngay lập tức, tạo thành những vệt trắng dài trên bầu trời. Có lúc bạn thấy vệt này tan nhanh, nhưng có lúc nó lan rộng thành mây thật sự. Vậy nên lần sau nhìn lên trời, bạn đang thấy băng trong không khí chứ không phải khói đâu nhé. Bạn còn biết điều gì hay về máy bay nữa không? Hãy bình luận phía dưới cho mình biết với nhé.